First. Thứ nhất. Second. Thứ hai. Third. Thứ ba. Fourth. Thứ tư. Fifth. Thứ năm. Sixth. Thứ sáu. Seventh. Thứ bảy. Eighth. Thứ tám. Ninth. Thứ chín. Tenth. Thứ 10. 11th. Thứ 11. 12th. Thứ 12. 13th. Thứ 13. 14th. Thứ 14. 15th. Thứ 15. 16th. Thứ 16. 17th. Thứ 17. 18th. Thứ 18. 19th. Thứ 19. 20th. Thứ 20. 21st. Thứ 21. 32nd. Thứ 32. 43rd. Thứ 43. 54th. Thứ 54. 65th. Thứ 65. 76th. Thứ 76. 87th. Thứ 87. 98th. Thứ 98. 100th. Thứ 100. 1000th. Thứ 1000. 2026th. Thứ 2026. Millionth. Thứ 1 triệu. Billionth. Thứ 1 tỷ.